giờ toàn ngắm hình lên trên ruộng thôi mà, nay ngắm trên biển dễ gì buồn ngủ. Có đúng không ta trách người, liệu có đúng không vì ta dối, từng câu nói từng ánh mắt từng đôi môi ta vội nhau Đẹp quá. gần với. Mày đói bụng chưa? Ha, Mày đói bụng chưa? cũng hơi hơi. Vậy thì đi theo tao. Vừa quá trời luôn. Ừ. Ủa mà vừa có rụng không anh? Rụng thì đội đầu thôi chứ có gì đâu. Gì ghê ghê vậy trời. Tới chỗ ăn chưa dạ? Sao đi hoài vậy? Thì tại hồi nãy mày nói đói hơi hơi thôi mà. Hả? Chạy xíu đi, hết đói hơi hơi rồi ăn. Cha nội này tẹt tẹt ghê. Đợi em với. Nhìn kìa. Wow, Đại Hải Trình hả? Chuyện gì đang xảy ra vậy anh? Người ta chuẩn bị mở cống ngăn mặn cho tàu ghe qua lại á. Cống ngăn mặn được xây để ngăn nước mặn xâm nhập vào nước ngọt, trữ nước ngọt và đảm bảo nước ngọt khô để phục vụ sinh hoạt, tưới tiêu. Vào mùa mưa thì cống sẽ mở liên tục, nhưng vào mùa khô cống sẽ đóng lại. Mỗi ngày theo con nước lớn ròng, cống sẽ mở cửa thường tầm 1 tiếng để cho tàu ghe qua lại. Ghe tàu thì tụ tập đông đúc nhưng mà gần như có trật tự để chờ được qua cống. Wow. Và vì sức nước rất khủng khiếp nên đôi khi tai nạn, lật ghe, chìm tàu là điều không tránh khỏi. Có khi chủ tàu mất cả gia sản.
Sau khi tàu ghe đã xuôi dòng ra ngoài hết thì tàu ghe bên ngoài sẽ ngược dòng nước để vào trong, và lúc này cuộc chiến khốc liệt mới thật sự bắt đầu. tới đất miền Tây mình sẽ nghe tiếng đàn cò, mua ở trong nước mình sẽ thấy các đàn cò. Phải đi với tao đừng có lo. Hết rồi đó. Vậy hả? Ừ. Vậy đó. Mọi thứ yên bình trở lại rồi đó. Cái gì sao? Ngon. Mùi cà ri thơm ghê á. Ngon. Quá đã. Ở Trà Vinh buổi sáng người ta ăn món này nè. Mà cà ri ở Trà Vinh á, nó không có giống như mấy chỗ khác ở miền Tây. Biết sao không? Sao? Nó không có nước cốt dừa. Ủa này là thịt gì á? Dưa muối á. Nãy em tưởng cay, còn cuối cùng không có cay. Cà ri thơm ghê á. Cay nhẹ mà thơm. Chậm gì nữa. Ngon. Cà ri ghê, không ngon mùi ghê. Thơm nha. Ngon. Mùi vị đặc trưng ghê á. 10 điểm. Ngon á.
xong đi, mình đi ra biển. Bán á gì ơi? Rồi bán Có rồi cô. Có rồi. Mềm đúng không? Thịt mềm. Thịt mềm ghê á. Ngon không? Biển mùa này đẹp ghê á anh. Đẹp thiệt. Vậy em hỏi anh này nè, giữa biển và núi anh chọn nào? A biển, B núi. Tao chọn đáp án C. Không, A hoặc B à. Ồ, đó đi học mà em nghe cô giáo nói đáp án D tất cả các phương án trên hả? Thế người có tí sư phạm nói gì cũng đúng. Tại tao thích cả biển và núi luôn mà. Ủa, mà hồi đó giờ mày có nghe cái nghề đóng đáy hàng khơi chưa vậy? Đóng đáy hàng khơi hả? Có, mới nghe anh nói thức thì á. Giỡn mà. Nói chứ có biết gì đâu. Vậy thì đi theo tao. Ok. Ủa mà anh, đóng đá hàng khơi là mình có phải ra khơi không anh? Có chứ. Nghe hấp dẫn quá vậy. Những điều hấp dẫn thường không có dễ đâu. Họ phải chuẩn bị kỹ lưỡng và dậy từ rất sớm luôn. Dạ. Tháo chứ có mượn không có mượn. Tháo nhiều đó chắc được, tháo mỏ cái lô không thì với ai mỏ lá phủ thì chắc được, không hư. Bị khử nhiêu hả, bây giờ giao với ổng rồi sửa chiếc ghe cũ nè, bác sĩ mà dở là sửa là chết. Kêu một phò nó tháo một phò là không còn gì luôn á. Thấy rồi đó, em Quách Linh đó, gan sĩ đó, gan sĩ đó.
nãy giờ nó bán rồi. nhiều thứ để xây hơn. Trời ơi. Luôn đó. Đến đây, đến đây. Ở đằng xa đó kìa, thấy không? Wow, cuối cùng em cũng được tận mắt chứng kiến đá Hàng Khơi là gì. Nó đẹp quá. Phải gọi là kỳ quan đáy Hàng Khơi. Đóng cọc trên đất liền đã khó, huống gì giữa biển khơi. Chú áo xanh đang đi qua lại như một nghệ sĩ diễn xiếc chuyên nghiệp. Họ được gọi là bạn chòi hay bạn đáy, vì họ sẽ ở trong những chiếc chòi. Chòi lá là nơi tá túc của bạn chòi. Họ có nhiệm vụ canh giữ lưới, nhất là phải trong thủy triều lên xuống mà quyết định buông hay kéo lưới. Họ phải sống chết ngày đêm, giam mình giữa bao la biển cả. Họ sẽ nấu nướng, ăn ngủ, sinh hoạt trong cái chòi nhỏ, lúc nào cũng lắc lư theo nhịp sóng nhồi với tiếng muỗng đũa xoan nồi khua lỏng xoảng. Ủa, em có một thắc mắc. Vậy nếu lỡ đói bụng mà hết đồ ăn thì sao anh? Bây giờ thì có điện thoại, họ có thể liên lạc với vợ con, người thân và bạn tàu mang nhu yếu phẩm cần thiết ra. Chứ ngày xưa hết đồ ăn, nước uống hay thuốc men là phải nằm chịu trận luôn á. Dạ, nghe khổ quá. Anh nói em nghe thêm về đá Hàng Khơi đi.
Từ cuối thập niên 50 của thế kỷ trước, nghề đóng đáy hàng khơi ra đời và phát triển hưng thịnh, trải qua nhiều thế hệ cha truyền con nối kéo dài tới ngày nay. Chi phí đầu tư một hàng đáy không hề nhỏ, lên đến vài trăm triệu đồng hoặc hơn. Mực nước đóng đáy phải sâu trên 10 sải tay, mỗi hàng đáy được gọi là một xở đáy, có từ 8 đến 18 miệng đáy, mỗi miệng đáy rộng khoảng 18 mét. Không phải lúc nào cũng có thể ra khơi được, phải dựa vào con nước. Mỗi tháng có 2 con nước, mỗi con nước kéo dài khoảng 7 ngày, con nước ngày rằm và con nước ngày 30. Cái nghề đâm hà bá mưu sinh này vô cùng cực nhọc, nơi đầu sóng ngọn gió, không dành cho người yếu bóng vía. Bạn chòi sẽ không có lương, thay vào đó cứ từ 10 đến 15 miệng đáy, bạn chòi sẽ được hưởng 2 miệng đáy. Đó là luật bất thành văn rồi. Họ đánh đổi rất nhiều thứ nhưng nhận lại chẳng được bao nhiêu. Sự nguy hiểm luôn dòm ngó và điều không may có thể ập đến bất cứ lúc nào. Họ sẽ bị cuốn trôi theo dòng nước xoáy, hòa mình vào đại dương và mãi mãi không thể gặp lại gia đình. Do tính chất khắc nghiệt nên ngày nay nghề đóng đáy hàng khơi đang dần mai một. Dương đi biển có câu: tháng 1 động dài, tháng 2 động tố, tháng 3 nườm rộ, tháng 4 nam non, tháng 5 thổi giòn, tháng 6 cắt cụp, tháng 7 cò về, tháng 8 đồng chung, tháng 9 mãn mùa. Tháng 9 mãn mùa bạn chòi được về với vợ với con, để rồi chờ tháng 10 lại ra biển khơi, nơi họ dành cả cuộc đời gắn bó. Mọi người chờ cái gì vậy em? Chờ thủy triều xuống á, nó kéo một đáy. Mày có sợ không? Đi theo anh mà sợ cái gì? Nghề này giờ chắc ít ai làm chứ. Còn ai nữa? Ở đây còn để coi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 người. Còn 7 người mà. Nghề này chắc lâu đời lắm. Trời nó lâu tới cả trăm năm trở lên á. Dạ. Trở xuống. Rồi đời ông cố nội của chú luôn á. Như vậy nữa. Mà càng ngày càng tiến bộ một chút, hồi xưa thì không có mặn vậy. Khác nữa. Dạ. Cạnh nọc vậy nè, mà nó không làm giống cách của bây giờ. Bữa nay đi chừng tới ngày nào chú mới nghỉ? Chú thường chú đóng tới 17. Phải mới nghỉ. 17 mà nước này chú nghỉ sớm. Dạ. Sớm là chú sửa ghe. Dạ. Sửa ghe là có thể nước tới nửa nước vậy. Tại nước tới chú mượn ghe ta đi bữa 20 con nước luôn. Là gần gầm hả chú? Cái lối không mượn ghe đi nguyên con nước luôn á. Là có thể tới bữa 26 Tết chú mới chạy lại. Là nay là chú nghỉ tới 26 Tết. Chú vẫn đóng vậy nhưng mà chú mượn chiếc ghe khác chú đi. Chiếc ghe này chú sửa. Ủa là Tết chú không nghỉ rồi chú đi luôn? Đó giờ chú Tết chú nghỉ năm nào năm đóng mạnh. Mạnh suốt mùng 1, 2 cũng làm. Mãn nước mới ăn Tết. Trong mấy cái nhà đó là người của mình ở luôn hả chứ? Bên này 1 người, bên đây 2 người. Ở ngoài tròi thì ngoài này thì hết cái gì mà có thì điện vô. Hồi xưa thì đâu có điện. Hồi xưa thì hết cái gì là thấy mẹ đi chờ ra mới nhắc thôi. Còn chưa đi lần nào hả? Chưa đi lần nào. Lần đầu tiên thì nghĩ sai sống anh ạ. Sai hả? Sai. Gì vậy anh? Tới giờ kéo đáy rồi.
nhìn kìa, con cá đuối kìa. Muốn nói gì? Muốn rồi, muốn rồi.
xài gì hết bữa nay kho hết rồi hôm nay cái thằng kia nó chạy lộn dầu ăn qua. Anh ơi, em có thắc mắc. Lúc không thể ra khơi thì mọi người sẽ làm cái gì? Họ sẽ giá lưới khi không có tôm cá. Khi biển quá dữ dội, họ sẽ chăm chỉ giá lưới, mài dũa công cụ và chuẩn bị cho thời điểm cơn bão ập đến. Bởi họ thấu hiểu, ngay cả trong sự im lặng vẫn có sự tiến triển, không phải ngồi không mà xây dựng nền móng cho tương lai tốt đẹp tiếp theo. Hoàng hôn đẹp quá à. Biển đẹp mà hương nữ quá. Chỉ cầu mong sau mỗi chuyến đi họ luôn bình an. Thấy đói bụng rồi đó, về lẹ đi. Em thấy đói đói. Vậy thì về nhanh đi.